Mọi người thường mong đợi 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp hay hình ảnh của Phật đi trên mặt nước không chìm, lửa thiêu không cháy hay bay lượn trên không trung như chim. Và ngay tại Việt Nam thì hình ảnh của Phật Hoàng Trần Nhân Tông cũng là một ví dụ sống động cho chúng ta. Đây cũng chính là nền tảng quan trọng nhất cho sức mạnh vô hình của thầy Minh Tuệ, thứ đã tạo ra những sự kiện chấn động hàng triệu người từ khi Ngài xuất hiện và cũng sẽ còn tiếp tục trong hành trình sắp tới của Ngài đến Ấn Độ. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Jenny. Trong các video trước, chúng ta đã cùng nhau khám phá những hành trình đặc biệt của thầy Minh Tuệ, một bậc chân tu với hạnh nguyện đầu đà đầy kỳ lạ và thâm sâu. Nhưng mà hôm nay Jenny muốn đặt ra cho các bạn một câu hỏi là điều gì khiến một con người đang hành trì theo đúng lời Phật dạy lại trở thành tâm điểm của những lời chỉ trích và thậm chí là kiện cáo? Và thái độ của thầy Minh Tuệ về những vấn đề đó như thế nào? Bởi vì gần đây có rất nhiều ý kiến xoay quanh hạnh tu và phong cách sống của thầy Minh Tuệ. Từ chiếc y áo vá nhiều màu của Ngài cho đến cái đầu chọc lóc, da đen thui, tuyệt tự tuyệt tôn, không có con cái, ôm cái nồi cơm chạy chỗ này chỗ kia xin ăn. Nên nhiều người cho rằng sư Minh Tuệ không mang đủ 32 tướng hảo của Phật. Và họ cho rằng nếu không có tướng nào đẹp thì làm sao gọi là thánh nhân, Bồ Tát hay chiêu Phật được. Nhưng liệu những lời bàn tán ấy có phản ánh đúng sự thật không? Hay chúng ta đã bỏ qua một điều gì đó sâu xa hơn, quan trọng hơn? Và video hôm nay không chỉ để làm rõ những hiểu lầm này mà còn giúp cho chúng ta trả lời thắc mắc về việc liệu sự vĩ đại có thật sự nằm trong vẻ ngoài hoàn hảo hay đâu mới là tướng mạo thật của một vị Phật. Và các bạn hãy chuẩn bị sẵn sàng để cùng Jenny khám phá những vấn đề này, vì những điều bạn sắp nghe có thể sẽ thay đổi cách bạn nhìn nhận một bậc thánh nhân mãi mãi. Điều đầu tiên khiến Jenny ấn tượng nhất khi nghe thầy Minh Tuệ chia sẻ rằng con không phải là A-la-hán, con chỉ đang nỗ lực học hỏi và thực hành, phát nguyện hướng tới vô thượng chánh đẳng chánh giác. Khi nghe những câu nói ấy thì Jenny nhận ra một điều rất đặc biệt. Đó chính là sự khiêm nhường tuyệt đối của thầy Minh Tuệ, một phẩm hạnh hiếm có trong một thế giới đầy những khao khát danh vọng và sự công nhận như ngày nay. Vậy tại sao thầy lại không nhận là mình đã đạt được điều gì đó, mặc dù ai cũng có thể nhận thấy những thành tựu rõ rệt trong hành trình tu tập của thầy? Câu trả lời chính là nằm ở sự hiểu biết sâu sắc về bản chất của giác ngộ. Đối với một bậc chân tu, giác ngộ không phải là điều gì có thể sở hữu hay khoe khoang, bởi giác ngộ thực sự không nằm trong danh hiệu, không nằm trong lời khen ngợi, mà chính là sự buông bỏ tuyệt đối mọi chấp trước, kể cả chấp trước vào chính sự giác ngộ. Vì như trong Kinh Kim Cang, Đức Phật đã từng nói là nếu ai đó khẳng định Như Lai đã chứng đắc thì người đó đang phỉ báng Như Lai. Điều này có nghĩa là ngay cả khi đạt đến trạng thái toàn giác thì một bậc giác ngộ vẫn không tự nhận mình đã đạt được điều gì, vì sự giác ngộ ấy vượt lên trên mọi ý niệm về sở hữu hay danh phận. Nó không thể được diễn tả bằng ngôn từ hay đo lường bằng bất kỳ chuẩn mực nào của thế gian. Và nếu như chúng ta nhìn lại lịch sử thì sẽ thấy điều này đã được khẳng định qua nhiều vị Phật và các bậc thánh. Đầu tiên đó là Nhiên Đăng Cổ Phật, vị Phật cổ xưa đã thọ ký cho Đức Phật Thích Ca. Trong kinh điển có ghi lại rằng khi còn là Bồ Tát thì Đức Phật Thích Ca đã dâng 5 cành hoa sen và chải tóc lót đường cho Phật Nhiên Đăng bước qua. Hành động này thể hiện sự buông bỏ hoàn toàn bản ngã, là một dấu hiệu rõ ràng của việc vượt qua tham sân si. Bởi vì những ai đạt được chứng đắc càng cao thì càng trở nên khiêm nhường hơn. Và ngay tại Việt Nam thì hình ảnh của Phật Hoàng Trần Nhân Tông cũng là một ví dụ sống động cho chúng ta. Là Ngài đã từ bỏ ngai vàng, một biểu tượng của quyền lực và danh vọng, để theo đuổi con đường giác ngộ. Ngài chọn sống một cuộc đời thanh bạch trên núi Yên Tử, không màng đến những danh hiệu mà thế gian có thể trao tặng. Và chính sự từ bỏ ấy đã đưa Ngài đến trạng thái tự tại, an lạc và trí tuệ siêu việt. Như trong Kinh Kim Cang, Đức Phật đã hỏi với Tu Bồ Đề là trước đây khi ở bên Phật Nhiên Đăng, Như Lai có đắc được điều gì gọi là vô thượng chánh đẳng chánh giác không? Và Ngài đã trả lời là thật ra chẳng có pháp nào riêng biệt gọi là vô thượng chánh đẳng chánh giác để mà đắc cả. Nếu có pháp đã đắc thì Phật Nhiên Đăng đã không thọ ký cho ta như vậy. Và thầy Minh Tuệ cũng đang tiếp nối tinh thần này, vì mặc dù đã đạt được những bước tiến lớn trên con đường tu tập, nhưng thầy vẫn tự nhận mình là người đang học hỏi. Điều này không chỉ thể hiện sự khiêm nhường mà còn là minh chứng cho việc thầy hiểu rõ bản chất của giác ngộ, là không có gì để đạt được, không có gì để sở hữu. Bởi vì chúng ta cần hiểu rằng giác ngộ không phải là một đích đến hay một danh hiệu, đó là trạng thái mà tất cả mọi pháp đều trở nên rõ ràng như chúng vốn là, không thêm không bớt, không thật cũng không hư. Cái chuyện công ty thì cho họ công ty cho luôn rồi chứ. Cho công ty vứt đi. Cho sự người ta đầy ý. Thì không lấy thì thôi, không lấy thì mình để đó mình dùng. Vâng. Bây giờ trước khi chúng ta bàn về những phỉ báng kiện cáo vô lý mà thầy Minh Tuệ phải đối mặt, thì chúng ta hãy cùng dừng lại một chút để xem xét thái độ của thầy đối với những người đã chỉ trích thầy như thế nào nhé. Cho dù trên người này kiện thì con cũng
coi đây là giống như mẹ mình. Họ kiện thì nói chung là nhân quả thì cũng trả vay cho họ, mong cho họ hạnh phúc. Cho nên còn nhớ là trước đây thầy Minh Tuệ đã từng nói là hãy yêu thương kẻ thù như cha mẹ mình. Và giờ đây thì thầy đã làm đúng như vậy. Thái độ này không phải xuất phát từ sự cam chịu hay nhẫn nhịn, mà là từ sự thấu hiểu sâu sắc về bản chất của mọi sự vật hiện tượng, điều mà Phật giáo gọi là vạn vật đồng nhất thể. Đây là một khái niệm quan trọng trong giáo lý nhà Phật, được ví như chìa khóa mở ra cánh cửa dẫn đến lòng từ bi vô biên và trí huệ vô lượng. Jenny đã từng chia sẻ về khái niệm này trong sự kiện Phúc Khí vừa qua, và ai đã tham gia chắc chắn sẽ nhớ rằng đây không chỉ là một khái niệm trừu tượng mà là nền tảng quan trọng để chúng ta thực sự hiểu và sống hòa hợp với nhau. Điều này cũng được nhắc đến trong cuốn sách Luật Tâm Thức của Ngô Sa Thạch, là một tác phẩm nổi tiếng về tâm linh. Cuốn sách mô tả luật của một, rằng tất cả mọi thứ trong vũ trụ này đều là một. Mọi nhận thức, năng lượng, vật chất, nguyên tử, ánh sáng, thiện, ác, con người, sự vật đều là một. Không có sự phân biệt tôn giáo, tín ngưỡng, quốc tịch hay bất kỳ giới hạn nào. Chúng ta đều là anh em, cha mẹ, con cái của nhau, vì tất cả đều xuất phát từ cùng một nguồn gốc, từ cùng một cội, cùng một đấng, và chúng ta gọi đấng ấy là đấng xưng toàn. Đây là một danh hiệu Phật quan trọng mà Jenny muốn tiết lộ cho các bạn ngày hôm nay, để cho những bạn nào có duyên nghe được, ghi nhớ và tụng niệm kết nối với Ngài hàng ngày. Và bởi vì nếu như chúng ta cùng sinh ra từ một nguồn như vậy, thì tại sao chúng ta không phải là anh em, cha mẹ, con cái của nhau chứ? Vì trải qua vô số kiếp luân hồi, mang đủ mọi hình dáng, cơ thể, tên tuổi và các bài học nghiệp quả mà bạn đã quên đi những điều này mà thôi. Như trong Kinh A Hàm thì Đức Phật đã từng được hỏi là tại sao một con người phải yêu thương tất cả mọi người như nhau? Ngài đã trả lời: vì trong hằng hà sa số kiếp khác nhau của mỗi người, hết thảy chúng sinh đều đã từng lần này hay lần khác rất đổi thân yêu đối với người đó. Lời dạy này chính là nền tảng của tâm từ bi vô lượng, yêu thương không phân biệt, không giới hạn. Và Jenny tin rằng thái độ của thầy Minh Tuệ như vậy không chỉ bắt nguồn từ việc Ngài hiểu rõ về luật của một, mà còn là vì lòng từ bi rộng lớn mà Ngài đã nuôi dưỡng qua hành trình tu tập bao nhiêu năm qua. Bằng chứng là trước những lời phỉ báng kiện cáo, Ngài đã không oán giận hay phản kháng, mà lại đối đãi với lòng từ bi và sự thấu hiểu. Ngài nhìn nhận những người chỉ trích mình không phải như kẻ thù, mà là như những người bạn đang lạc lối trong vô minh. Khi chúng ta hiểu rằng tất cả mọi người, mọi sinh vật đều đã từng là một phần thân thương trong cuộc đời mình, thì mọi sự phán xét, thù hận đều sẽ tan biến. Thay vào đó chỉ còn lại là lòng trắc ẩn và tình yêu thương. Và có thể nói rằng đây cũng chính là nền tảng quan trọng nhất cho sức mạnh vô hình của thầy Minh Tuệ, thứ đã tạo ra những sự kiện chấn động hàng triệu người từ khi Ngài xuất hiện, và cũng sẽ còn tiếp tục trong hành trình sắp tới của Ngài đến Ấn Độ. Thương yêu tất cả mọi chúng sanh, đừng có làm hại ai cả. Thương yêu kẻ thù của mình cũng giống như cha mẹ mình đấy. Hãy yêu kẻ thù mình, hãy làm điều tốt cho ai ghét anh em, chúc phước cho ai rủa anh em, và cầu nguyện cho ai nghi ngờ anh em. Nếu ai tát một bên má anh em, hãy để cho họ vả luôn má bên kia. Nói có chửi đầu trọc lóc, gia đình vui, tuyệt tôn, không có con cái, với cái nồi cơm chạy chỗ này chỗ kia xin cơm. Vấn đề tiếp theo mà Jenny muốn nói đến chính là việc có thể do hình ảnh diện mạo bên ngoài trông hết sức bình thường giản dị của một vị chân tu đang thực hành 13 hạnh đầu đà nguyên thủy, mà nhiều người cho rằng Sư Minh Tuệ không mang đủ 32 tướng hảo của Phật, và nếu như không có tướng nào đẹp thì làm sao gọi là thánh nhân, là Bồ Tát hay chư Phật được. Thì sự thật là mọi người thường mong đợi 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp hay hình ảnh của Phật với hào quang rực rỡ, đi trên mặt nước không chìm, lửa thiêu không cháy hay bay lượn trên không trung như chim. Và thật ra những điều đó chỉ là hình ảnh của chư Phật trong kinh điển, chứ không phải là Phật thật sự. Vì khi nhắc đến vẻ đẹp của một người tu hành hay chư Phật, chúng ta đang nói về tâm thức chứ không phải là về hình tướng bên ngoài. Khi tâm bạn đầy những điều xấu xa, kiêu ngạo, ghen ghét hay sân si thì sẽ thấy người khác cũng xấu. Và ngược lại, khi tâm thanh tịnh và tốt đẹp thì tự nhiên bạn sẽ thấy người khác cũng hiền hòa và đáng yêu. Quay trở lại việc có người lên mạng chỉ trích Sư Minh Tuệ vì Ngài không có tướng hảo, thế thì phải nhắc lại là tướng hảo ở đây chính là tâm đức, là phẩm hạnh. Vì một người tu hành khi có giới lực thì tự nhiên sẽ khiến người khác cảm nhận được vẻ đẹp từ tâm hồn. Và bây giờ Jenny muốn hỏi mọi người một câu, là mọi người nhìn Sư Minh Tuệ hiện tại có thấy đẹp không? Jenny thấy là rất đẹp, hay ai dám nói Sư Minh Tuệ xấu không? Mong mọi người hãy bình luận và trả lời thật lòng ở bên dưới video này nhé. Và câu hỏi thứ hai là thế nào là đẹp? Bạn đánh giá vẻ đẹp bên ngoài dựa trên tiêu chuẩn nào?
dựa trên tiêu chuẩn của các cuộc thi người mẫu, cuộc thi Nam Vương hiện nay, hay là dựa trên hình mẫu nào đó ở ngoài xã hội mà sẽ bị thay đổi sau 5 năm, 10 năm hay vài trăm năm nữa. Nên có thể nói rằng đa số chúng ta đều hiểu sai về Phật qua 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp theo như trong kinh Đại Diễn Thuyết. Bởi vì thực tế là không có hình tượng hay âm thanh nào cả, vì toàn bộ các hình tượng đều do con người tự tạo ra, do bộ óc tự dựng nên, lắp ghép và suy tưởng. Như trong kinh Kim Cang, Đức Phật đã nói rằng ai tìm kiếm Như Lai qua âm thanh và hình tượng, người đó hành tà đạo, không thể thấy Như Lai. Nghĩa là với bản chất Phật thì không còn sự phân biệt giữa đẹp và xấu, không phân chia giai cấp giàu nghèo, người ăn xin hay công nhân. Chỉ có những người phàm phu mới chấp vào những điều đó, và cũng không thể nhận diện Như Lai chỉ qua 32 tướng tốt, mà những tướng này chính là muốn ám chỉ về pháp thân của các vị Phật. Nên đây chính là lời nhắc nhở dành cho tất cả chúng ta là đừng bao giờ đánh giá người khác qua vẻ bề ngoài, vì giá trị thực sự nằm ở trái tim từ bi và trí tuệ bên trong. Từ xưa đến nay, Thượng Đế, chư thiên hay thần Phật đã gửi không biết bao nhiêu vị thánh xuống trái đất để truyền dạy cứu khổ cứu nạn cho chúng sinh. Những vị này chính là các bậc thầy thông thái, các vị thánh, các chân sư, đạo sư, các nhà tiên tri vĩ đại như Lão Tử, Mô-sê, Đức Phật hay Chúa Giêsu. Nhưng vì vô minh và kiêu ngạo nên con người chúng ta thường từ chối tiếp nhận sự chỉ dẫn từ những vị này. Nên sự thật là đấng tối thượng luôn hiện diện bên cạnh chúng ta, nhưng chúng ta lại thường chạy trốn khỏi Ngài. Ngài luôn ở trong tâm hồn và xung quanh chúng ta, nhưng do những hiểu biết sai lệch mà con người vô tình đẩy Ngài ra xa và cố gắng tìm kiếm Ngài qua những hình ảnh và âm thanh trần tục. Vì thế có thể nói giác ngộ hay còn gọi là hành trình đưa tâm về nhà luôn bắt đầu từ việc quay vào bên trong. Điều này có nghĩa là nếu bạn muốn nhìn thấy tâm mình, muốn gặp được Thượng Đế, được đấng tối thượng, chư Phật, Bồ Tát, chư Thiên hay là các vị thầy tâm linh của bạn, thì trước tiên bạn phải tìm kiếm từ bên trong. Đừng tìm Thượng Đế trong những ngôi đền, vì Ngài không chỉ ngự trị trong những nhà thờ hay đền đài bằng đá quý. Ngài hiện diện ngay trong chính bản thân chúng ta. Như Chúa Giêsu đã từng nói, thiên đường không đến từ những dấu hiệu mà con người có thể thấy, không thể nói ở đây hay ở kia, bởi vì thiên đường đang nằm ngay trong tâm của mỗi chúng ta. Đôi khi nhiều người cảm thấy khó khăn trong việc giao tiếp với đấng sinh toàn hay là bổn tôn hay các vị thầy tâm linh của các bạn. Nhưng điều đó không có nghĩa là các vị ấy không tìm cách liên lạc với các bạn. Ngài có thể trò chuyện với con người qua nhiều hình thức khác nhau, từ những dấu hiệu và thông điệp, hay đến những âm thanh hình ảnh mà chúng ta tình cờ nghe thấy và thông qua các sứ giả hay hộ pháp của các ngài. Cho nên việc cầu nguyện, suy ngẫm hay thiền định chính là những con đường tuyệt vời nhất để bạn có thể kết nối với đấng tối thượng và mở rộng trực giác của chính mình. Cho nên biết rằng có nhiều người thường cảm thấy thất vọng khi lời cầu nguyện không mang lại kết quả như mong đợi. Nhưng bạn hãy nhớ rằng không có lời cầu nguyện chân thành nào bị bỏ qua, vì bí mật nằm ở cách mà bạn cầu nguyện. Thay vì xin xỏ thì hãy cầu nguyện bằng những lời cảm tạ chân thành. Bởi vì lời tạ ơn chính là lời cầu nguyện mạnh mẽ nhất. Vì khi bạn biết ơn Thượng Đế, biết ơn vũ trụ trước cả khi điều mong muốn xảy ra, điều đó không chỉ là sự bày tỏ niềm tin mà còn là sự khẳng định rằng điều đó đã đến với bạn trong thực tại. Và đây chính là chìa khóa mở ra cánh cửa của vũ trụ. Như lời của Đức Quan Ân đã từng nói, cứ cầu đi rồi sẽ thấy ứng, hay Chúa Giêsu đã dạy cứ gõ đi, cửa sẽ mở ra. Cho nên lời tạ ơn chính là biểu hiện cao nhất của niềm tin và sự kết nối của bạn đối với Thượng Đế. Bởi vì hãy hiểu rằng trước khi mà bạn cầu xin điều gì thì đấng tối thượng đã biết rõ điều đó. Bởi vì Thượng Đế, chư Phật hay Bồ Tát không cần bạn thuyết phục mà cần bạn mở lòng để tiếp nhận. Vì vậy thay vì lo lắng hay nghi ngờ thì hãy để trái tim bạn tràn đầy niềm tin và sự biết ơn. Điều cuối cùng bạn cần phải nhớ đó là thiền định và cầu nguyện không phải là cách để thay đổi thế giới bên ngoài, mà là để thay đổi chính tâm của bạn. Và khi tâm thay đổi thì thế giới cũng được chuyển hóa theo. Vì như Đức Phật đã dạy, tâm dẫn đầu các pháp, tâm an thì vạn sự an. Và đó là những điều mà Jenny muốn chia sẻ về Ngài Minh Tuệ và một hành trình tu hành không chỉ đầy thử thách mà còn tràn ngập sự hy sinh và lòng từ bi vô bờ bến của Ngài. Và nếu như bạn cảm thấy video này có ích và bạn cũng đồng suy nghĩ với những chia sẻ này thì nhớ bấm like, share video và comment bình luận xuống bên dưới cho Jenny biết suy nghĩ của các bạn. Vì Jenny luôn đọc hết các comment chia sẻ của mọi người. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.